Từ khi mới thành lập, lễ hội Sawdust lấy tên là Hội nghệ sĩ và chủ viện bảo tàng thuộc thành phố Laguna. Hội chính thức tách ra từ lễ hội nghệ thuật vào năm 1965 với lý do chống đối hệ thống chấm điểm của lễ hội này. Có lẽ vì thế mà ban đầu giới truyền thông còn gọi lễ hội Sawdust là lễ hội của những loại nhân. Qua hơn nửa thế kỷ tồn tại, lễ hội Sawdust đã không ngừng phát triển và đã trở thành một cái tên rất quen thuộc, một điểm đến không thể thiếu mỗi lúc hè về của những ai yêu nghệ thuật. Thí dụ như từ địa điểm ban đầu chỉ là một khoảng sân trống trải nằm phía bắc con đường Pacific Coast, và bây giờ lễ hội tọa lạc trên một mảnh đất rộng 3 mẫu vuông trên đường Laguna Canyon. Từ lúc đầu chỉ có 10 nghệ nhân họa sĩ tham gia, đến nay con số ấy lên đến hơn 200 người, vừa thân vừa sơ. Mỗi nghệ nhân khi tham gia hội chợ đều có những khoảng trống, những quầy riêng cho mình. Họ tùy ý trang trí theo phong cách nghệ thuật, cá tính và sở thích rất đặc trưng của từng cá nhân. Người đến thưởng lãm luôn được chào đón nồng nhiệt và có khi còn được mời tham gia vào công đoạn trang trí lúc đầu. Thêm vào khu ngoại cảnh với một thác nước nho nhỏ, róc rách, quanh co, điểm xuyết vài buổi khuynh diệp. Tất cả tạo nên một không gian thật ấm cúng và ấm áp tình người. Các bộ hình mỹ thuật hiện có tại lễ hội bao gồm đồ gốm, mixed media hay dịch nôm na là vật liệu hỗn hợp, nhiếp ảnh, thủy tinh mỹ nghệ, nặng tượng, điêu khắc, in ấn, tranh nghệ thuật, trang trí nội thất, nghệ thuật trưng bày, nữ trang và cả thời trang. Thưa quý vị, thì cũng nhân tiện đây, Thủy Vân cũng xin giải thích về cái tại sao mà Sawdust, lễ hội Sawdust lại có tên là Sawdust. Trong tiếng Việt chúng ta thì Sawdust có nghĩa là mạt cưa. Thì khi mà lễ hội Sawdust được tổ chức tại cái vị trí này, nơi đây thì chỉ toàn là bùn và cát, cho nên để cho mọi thứ là không có bị bụi bặm và dễ xây dựng thì người ta đã bỏ mạt cưa là Sawdust để trên mặt đất, và từ đó thì những cái quầy được xây dựng lên. Và khi mà media tới đây, như là nhà báo và các những cái nhà quay phim tới đây, thì người ta thấy như vậy, đó là một cái đặc trưng rất là lạ của nơi này, cho nên người ta gọi, thay vì gọi là một cái tên rất là dài là Laguna Beach Art and Craft Festival, thì người ta gọi ngắn gọn là Sawdust Festival.
Lễ hội mỹ thuật Sawdust là một sự kiện đặc trưng của địa phương do tất cả các nghệ nhân đều là dân cư đang sinh sống tại vùng biển Laguna. Tại đây, mọi người cùng đến với nhau, không phân biệt già, trẻ, lớn, bé, là một người không chuyên đầy nhiệt huyết hay là một nhà nghệ nhân chuyên nghiệp, điêu luyện đã có tiếng tăm. Mỗi cá nhân như là một gia vị, như thêm vào một nét riêng, làm cho lễ hội Sawdust thêm phần đa dạng và muôn màu muôn vẻ. Khách đến với lễ hội hàng năm ít khi thấy sự trùng lặp trong kiến trúc cũng như trong cách trang trí và chia khu. Có lẽ vì trước khi lễ hội diễn ra ít tháng, mỗi nghệ nhân đều được bốc thăm cho vị trí và được quyền xây dựng mới lại hoàn toàn quầy trưng bày của mình. Và đó cũng là linh hồn của lễ hội Sawdust. Có một câu nói khá nổi tiếng về sự xây dựng của lễ hội như thế này: Once the booths are finished, the sawdust goes down, the landscaping goes in, music fills the air, and once again the Sawdust Art Festival magically returns for another summer. Tạm dịch là, khi các quầy hàng được dựng xong, mạc cưa đã được rải xuống, phần ngoại thất được hoàn thành, âm nhạc trỗi lên, và thêm một lần nữa, lễ hội Sawdust lại diệu kỳ chào đón một mùa hè mới. Một trong những quầy hàng mà lúc nào cũng đông khách và thu hút phần lớn là các chị em phụ nữ, đó là quầy nữ trang. Đây là quầy của ông Earl Reed, một nghệ nhân kỳ cựu của lễ hội Sawdust. Năm nay đã là năm thứ 42 ông tham gia lễ hội này, và lần nào cũng vậy, ông luôn miệt mài ngồi sáng tạo ra những sản phẩm mới để làm đẹp cho các cô, các bà. Đó là những chiếc nhẫn, những chiếc vòng đeo tay mạ vàng, những cái trâm cài đầu bằng đồng đủ kiểu dáng được trang trí bằng các loại đá quý khác nhau, và cả những chiếc kẹp đủ kích cỡ cho các kiểu tóc khác nhau. Với những ai không thích bị đụng hàng thì những mặt hàng này là một sự lựa chọn đúng đắn nhất, vì tất cả đều được làm bằng tay và không hề có khuôn đúc sẵn. Không chỉ là một sân chơi lý tưởng cho người lớn, lễ hội Sawdust có rất nhiều các hoạt động khá đa dạng cho trẻ em và cả các em thiếu niên nữa. Một trong những hoạt động thu hút đông đảo các em mang tên là Throw a Pot. Chỉ với 15 đô cho một lần chơi, các em được hướng dẫn cách nặn những cái ly, chiếc chén và trang trí theo cách của mình. Sau đó, sản phẩm do các em tự tay tạo ra sẽ được đưa vào lò nung. Khi nhìn thấy nụ cười hớn hở trên gương mặt trẻ thơ khi trên tay nâng niu thành phẩm của mình, nhiều bậc phụ huynh cũng bắt đầu tham gia thật chăm chú và hăng hái. Thứ tư hàng tuần là ngày các nghệ nhân túc trực trong quầy của mình để giao lưu cùng khách thưởng ngoạn. Những lúc vắng vẻ hiếm hoi, họ lại quay về với thế giới đầy màu sắc của tâm hồn mình, với bản vẽ trắng, miên man, và qua từng nhát cọ, từng đường nét, từng cách phối màu. Trên tấm canvas trắng dần hiện ra những bãi cỏ xanh mướt chạy tít tắp tận cuối chân trời, những con suối trong vắt hiền hòa len lỏi giữa những cánh rừng thăm thẳm, bình yên, nơi muôn thú sống thuận hòa bên nhau. Trong thế giới đầy màu sắc ấy, chỉ tồn tại tình yêu, tình đồng loại và một cảm giác thật yên bình.